Okay, let's go. Hôm nay mang lên cho anh chị con Kia K3. Con này là bản Premium. Bên em đang cho thuê là 1,1 triệu trên ngày. Nếu anh chị đặt sớm thì bên em có thể để là 1 triệu trên một ngày. Con này mà làm sự kiện, đi sự kiện, đám cưới, đám hỏi hay là làm xe qua thì quá áp bài luôn. Gặp đối tác cũng được nữa. Quá đẹp luôn.